Top 10 thủ môn ghi nhiều bàn thắng nhất trong lịch sử bóng đá. 10. Fernando Patterson, thủ thành người Costa Rica ghi 26 bàn. 9. Dragan Pantelic, thủ thành đội tuyển Nam Tư, ghi 26 bàn. 8. Michel Alfaro, thủ môn người El Salvador, ghi 31 bàn. 7. Hans Jobbu, thủ môn người Đức, ghi 32 bàn. 6. Marcio, thủ thành người Brazil, ghi 34 bàn. 5. Johnny Vegas Fernandez, thủ môn người Peru, ghi 39 bàn. 4. Ren Higuita, thủ thành huyền thoại người Colombia, ghi 41 bàn. 3. Dimitar Ivankov, thủ môn người Bulgaria, ghi 42 bàn. 2. Jose Luis Chilavert, thủ thành huyền thoại của đội tuyển Paraguay, ghi 67 bàn. 1. Rogerio Ceni, thủ môn huyền thoại người Brazil, ghi 131 bàn.